Các bạn chuẩn bị táo tàu nhé. Một quả táo này chúng ta sẽ bỏ lõi và cắt. Bây giờ chúng ta sẽ cắt thành lát nhỏ. Chúng ta đã có táo. Tiếp theo các bạn hãy chuẩn bị gừng. Chúng ta cần một miếng gừng tươi như thế này. Gừng hỗ trợ rất tốt cho chúng ta trong cái việc giảm cân. Gừng các bạn cũng thái mỏng nhé. Các bạn hãy chuẩn bị một cái nồi và cho tất cả vào. Chúng ta thêm một cốc nước. Ở đây trong công thức này chúng ta sẽ cần đến 2 gói trà túi lọc các bạn nhé. Bây giờ chúng ta sẽ để lên bếp và đun. Chúng ta đun hỗn hợp sôi trong vòng 10 phút. Bây giờ nước ấm rồi, chúng ta sẽ khi nước đạt đến ấm rồi nhá thì chúng ta sẽ cho thêm lá húng quế. Chúng ta cho lá húng quế vào và để khoảng tầm thêm 2-3 phút nữa. Và chúng ta sẽ chắt lấy cái nước này. Bây giờ chúng ta hãy lọc lấy nước của nó nha. Rồi. Vậy là chúng ta đã có một cốc nước uống để giảm béo cực kỳ hiệu quả. Khi nước còn đang ấm, các bạn hãy uống nó. Các bạn hãy uống trước khi đi ngủ khoảng 30 phút. Mỗi ngày các bạn uống một cốc như này trước khi đi ngủ từ 30 đến 40 phút. Các bạn làm đều đặn như vậy cho đến khi đạt được cân như các bạn mong muốn. Còn bạn nào béo phì, ta hãy tăng liều lượng là buổi sáng một cốc trước ăn sáng 30 phút và trước khi đi ngủ. Các bạn nhớ nhé, uống trước khi đi ngủ. Mỡ sẽ giảm mạnh ở trong những ngày đầu. Các bạn trong 7 ngày có thể giảm được đến 10 cân. Các bạn hãy cố gắng kiên trì thực hiện nó đều đặn hàng ngày để đạt được số cân mình mong muốn. Video của mình kết thúc ở đây rồi. Chúc các bạn thành công. Các bạn đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé các bạn. Tạm biệt các bạn.